Trước tiên hãy xem video. Lại một vụ tai nạn do chạy quá tốc độ gây ra. Ngay từ khoảnh khắc xe đen xuất hiện trong khung hình, nó đã ở trong tình trạng chạy quá tốc độ nghiêm trọng và địa điểm xảy ra tai nạn lại là một khúc cua. Không giảm tốc trước khi vào cua đã khiến xe lao thẳng sang làn đường đối diện. Đến khi phát hiện sắp va chạm với xe đối diện và đạp phanh trong khúc cua thì đã quá muộn. Đó là sự nguy hiểm của việc vào cua với tốc độ cao, một khi vì tốc độ quá nhanh. Với tốc độ 160 km/h, chỉ cần đánh lái một chút cũng đủ khiến xe mất kiểm soát. Lúc này, bất kỳ thao tác xử lý nào đều trở nên vô ích. Xong rồi. Nếu gặp địa hình dốc thì sẽ bay thẳng lên trời. May mắn là chàng trai đã đội mũ bảo hiểm đúng cách và mặt đường bằng phẳng, không có chướng ngại vật, đã đóng vai trò như một bộ giảm xóc rất tốt, cuối cùng chỉ bị chảy xước nhẹ. Khi xe vào cua, cần có lực hướng tâm để thay đổi hướng di chuyển. Và độ lớn của lực hướng tâm cần thiết, tỷ lệ thuận với bình phương vận tốc của xe. Vì vậy, để vào cua an toàn, hoàn toàn phụ thuộc vào việc bạn đi chậm đến mức nào. Tốc độ dưới 40 km/h là tốt nhất. Một khi vượt quá 40 km/h, lực hướng tâm cần thiết sẽ tăng lên đột ngột. Cuối cùng, vượt quá lực ma sát tối đa giữa lốp xe và mặt đường, dễ dẫn đến tai nạn trượt ngang, ngay cả trên đoạn đường thẳng. Chạy quá tốc độ cũng dễ gây ra. Đó là một bất lợi lớn khác của việc chạy quá tốc độ. Bất kỳ tình huống khẩn cấp nào cũng sẽ khiến bạn không thể kiểm soát được xe. Đừng, tôi biết. Hãy lắng nghe. Trên đường thẳng có giới hạn tốc độ 60 km/h, xe quay video đã đạt tốc độ hơn 120 km/h ngay khi xe đen xuất hiện ở ngã tư. Tài xế theo bản năng đánh lái để tránh, nhưng ở tốc độ hơn 120 km/h, độ bám đường của lốp xe bị suy giảm nghiêm trọng. Chỉ một thao tác đánh lái nhẹ cũng sẽ khiến chiếc xe phản ứng một cách dữ dội và nguy hiểm nhất. Cuối cùng vượt quá khả năng kiểm soát của cả con người và giới hạn vật lý của xe, dẫn đến tai nạn. Dù có thể nhìn thấy nguy hiểm phía trước, thì ở trạng thái chạy quá tốc độ, một tình huống đáng lẽ có thể tránh được dễ dàng lại trở thành tình huống muốn tránh nhưng không thể. Hãy xem những tình huống này. Đồ ngốc, mày đấy. Từ cách xa hơn 100 mét, đã có thể nhìn thấy rõ chiếc xe tải trên đường. Giả sử tài xế tuân thủ giới hạn tốc độ 60 km/h. Từ lúc phát hiện nguy hiểm đến khi xe dừng hẳn, khoảng cách phanh cần thiết chỉ khoảng 20 mét. 100 mét là đủ để tránh, nhưng ở tốc độ 200 km/h trong một giây phản ứng khi phát hiện nguy hiểm, xe đã di chuyển khoảng 55 mét. Quãng đường phanh còn lại chỉ 45 mét, trong khi khoảng cách phanh tối thiểu ở tốc độ 200 km/h là 100 mét. 45 mét là hoàn toàn không đủ, chỉ còn biết hét lên trong tuyệt vọng và nhìn tai nạn xảy ra. Vì vậy, hành vi chạy quá tốc độ vô cùng nguy hiểm và không nên làm. Một tình huống khác cần kiểm soát tốc độ nghiêm ngặt, không được phép chạy quá tốc độ. Đó là tại ngã tư. Hãy xem những tình huống này. Việc xe trắng chạy quá tốc độ qua ngã tư chắc chắn không tránh khỏi bị chỉ trích. Để tránh những tai nạn tương tự, khi đi qua ngã tư, chúng ta phải kiểm soát tốc độ dưới 40 km/h, bởi vì ở tốc độ 40 km/h, từ khi phát hiện nguy hiểm đến khi dừng hẳn, khoảng cách phanh cần thiết chỉ khoảng 10 mét. Từ khi phát hiện xe băng qua đường đến khi tránh được, khoảng cách phanh 10 mét là rất dễ dàng, nhưng một khi vượt quá 40 km/h sẽ rất khó để phanh kịp. Hãy xem so sánh. Đây là tình huống ở tốc độ 60 km/h. Phát hiện nguy hiểm, thời gian phản ứng 1 giây, xe đã di chuyển khoảng 17 mét. Khoảng cách phanh 10 mét là hoàn toàn không đủ, chỉ còn biết đứng nhìn tai nạn xảy ra. Nếu tốc độ nhanh hơn nữa, thì càng không thể tránh khỏi tai nạn. Vì vậy, khi đi qua ngã tư, nhất định phải tuân thủ nghiêm ngặt tốc độ dưới 40 km/h. Như vậy mới có thể tránh được tai nạn. Một khi vượt quá tốc độ này khi qua ngã tư, dù có phát hiện nguy hiểm thì cũng khó mà phanh kịp. Trước tiên hãy xem video. Đúng là tai họa từ trên trời rơi xuống. Người đàn ông này chạy qua đón bạn gái. Khi qua đường, anh ta còn cẩn thận quan sát hai bên. Chạy bộ chỉ còn thiếu một bước nữa là qua đường. Giây cuối cùng, một chiếc xe mô tô lao vụt tới từ phía sau.
1 giây, chiếc xe mô tô này đã đi ít nhất hơn 30 mét. Từ đó chúng ta có thể suy ra tốc độ của chiếc xe mô tô này ít nhất là trên 110 km/h. Vào ban đêm, trên đoạn đường đô thị phức tạp, chạy với tốc độ trên 110 km/h, xác suất xảy ra tai nạn là cực kỳ cao. Hãy xem tình huống tương tự. Cũng vào ban đêm, trên đoạn đường đô thị phức tạp, cũng chạy quá tốc độ, cũng có kết cục bi thảm. Xe hai bánh không có khung bảo vệ người lái. Một khi xảy ra tai nạn, sẽ gây ra những tổn thương khác nhau cho người lái. Thế nhưng, trong thời đại mà nhiều người vẫn say mê tốc độ một cách thái quá, chúng ta hãy cùng bàn luận tại sao không nên chạy quá tốc độ, những tác hại và nguy cơ của nó để giảm thiểu tai nạn. Trước hết, hãy xem những tình huống này. Phải công nhận rằng loại xe mô tô này tăng tốc rất nhanh. Nhưng khi luồn lách trong dòng xe với tốc độ quá nhanh, tác hại sẽ sớm bộc lộ. Quay lại điểm bắt đầu của vụ tai nạn, trong điều kiện ban đêm, khoảng cách quan sát tối đa chỉ khoảng 50 mét, từ khi phát hiện nguy hiểm đến khi phanh tránh. Chính cả thời gian phản ứng của cơ thể. Tốc độ giới hạn an toàn là khoảng 60 km/h. Một khi vượt quá tốc độ này, ví dụ như người lái xe này, tốc độ tối đa lên tới 150 km/h, tương đương khoảng 40 mét mỗi giây. Với khoảng cách quan sát tối đa 50 mét, sau 1 giây phản ứng của cơ thể, khoảng cách giữa bạn và xe trước chỉ còn khoảng 10 mét. Để phanh từ tốc độ 150 km/h trong khoảng cách 10 mét là hoàn toàn không đủ. Thứ hai, khi đối mặt với xe băng ngang đường, tốc độ nhanh hay chậm sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến việc chúng ta có thể tránh kịp hay không. Hãy xem so sánh. Cũng là gặp xe băng ngang đường tại ngã tư. Chiếc xe có tốc độ trên 120 km/h so với hai chiếc xe có tốc độ khoảng 60 km/h. Có kết cục hoàn toàn trái ngược. Trên đường, chúng ta không thể đoán trước sẽ có xe bất ngờ băng ngang ở đâu. Muốn tránh được, chỉ có cách kiểm soát tốc độ ở mức 60 km/h từ khi nhìn thấy xe băng ngang đến khi phanh dừng. Chỉ cần khoảng 15 mét. Nhưng ở tốc độ 120 km/h, khoảng cách này ít nhất là 90 mét, gấp 6 lần so với trước. Điều này khiến cho dù có nhìn thấy xe băng ngang, nhận thức được nguy hiểm, cũng không thể phanh kịp để tránh. Chỉ biết đứng nhìn tai nạn xảy ra mà không thể làm gì. Tốc độ nhanh hay chậm ảnh hưởng đến xác suất xảy ra tai nạn. Điều này đặc biệt rõ ràng khi vào cua. Vào cua về bản chất là chuyển động tròn. Trước hết, hãy xem một công thức. Theo định luật 2 Newton, vật chuyển động tròn cần có lực hướng tâm. Khi khối lượng và bán kính cua không đổi, lực hướng tâm cần thiết tỷ lệ thuận với bình phương vận tốc. Khi xe vào cua với tốc độ quá cao, lực hướng tâm cần thiết sẽ tăng vọt. Nếu lực hướng tâm không được cung cấp đủ, bánh xe sẽ trượt sang bên ngoài, dẫn đến những nguy hiểm sau. Xong rồi. Nếu lực hướng tâm được cung cấp đủ, nhưng do tốc độ quá nhanh, lực hướng tâm quá lớn, vượt quá lực ma sát tối đa của lớp xe, sẽ khiến bánh xe mất cân bằng và dẫn đến ngã xe. Khi vào cua, giữ tốc độ khoảng 40 km/h, lực hướng tâm nhỏ sẽ không gây ra tình trạng khó kiểm soát xe, hoặc vì lực hướng tâm lớn hơn lực ma sát của lốp mà gây ra tai nạn lật xe. Trong hầm, nếu gặp xe đang cháy và cố lao nhanh qua, kết cục sẽ thế nào? Hãy xem lựa chọn của xe quay video. Trời ơi, khói mù mịt, sao anh không chạy đi? Không dám chạy, lỡ chạy vào giữa đám khói đó thì chết. Anh điên à? Cứ lao nhanh qua đó đi. Anh cứ chậm chạp thế này thì đến bao giờ mới thoát? Đạp ga đi trong lửa tắt. Lao qua đó đi. Wow. Vô nghĩa. Lao thì chắc chắn phải lao qua mà. Đáng lẽ phải lao từ sớm rồi. Anh đứng đó không an toàn đâu. Nghe theo lời người ngồi ghế phụ, tài xế đã đưa ra quyết định khiến anh hối hận cả đời. Có thể thấy, khi xe đi càng vào sâu, do nồng độ khói tăng lên, tầm nhìn trở nên tối đen. Ngay cả khi đèn pha được bật sáng, tầm nhìn vẫn dưới 5 mét. Nguy hiểm hơn nữa là luồng khói độc này nếu xâm nhập vào xe sẽ gây nguy hiểm ngộ độc. Sao lại không có đèn nhỉ? Đèn trước hỏng hết rồi. Thế này sẽ bị ngộ độc đấy. Anh bạn, quay xe thôi. Rõ ràng tài xế đã nhận ra nguy hiểm.
Thấy cảnh đó, người ngồi ghế phụ không còn tỏ ra hung hăng nữa, thái độ thay đổi hoàn toàn 180 độ, bắt đầu run sợ, không biết phải làm thế nào. Khói đen là hỗn hợp của nhiều loại khí độc, trong đó khí CO là sát thủ số 1. Khả năng kết hợp của CO với hemoglobin trong máu mạnh gấp khoảng 240 lần so với oxy, nhanh chóng cản trở khả năng vận chuyển oxy của máu, gây ra tình trạng thiếu oxy toàn thân, có thể gây ngạt thở và tử vong chỉ trong vòng 1 đến 3 phút. Hệ thống thông gió trong hầm được thiết kế để thông gió theo cùng chiều lưu thông của xe. Có thể thấy trong những tình huống này, nhờ quạt thông gió phía trên hoạt động, khói từ xe bốc cháy được đẩy theo hướng di chuyển của dòng xe, phía sau hầu như không có khói. Vậy vào lúc này, việc mạo hiểm lao nhanh về phía trước để thoát khỏi hầm chẳng khác nào tự chui đầu vào bẫy, và vì khói quá dày đặc khiến tầm nhìn giảm xuống dưới 5 mét. Trực tiếp làm tốc độ di chuyển của xe không thể vượt quá 20 km/h. Khi xe chạy chậm lại sẽ gây ra ùn tắc giao thông. Trước khi vào hầm, ai cũng nghĩ sẽ lao nhanh qua để thoát ra ngoài, nhưng thực tế chúng ta sẽ bị kẹt lại trong hầm. Mỗi khi ùn tắc kéo dài, lượng oxy trong xe sẽ dần cạn kiệt, phía trước không thể đi tiếp, phía sau bị xe chặn lại, xuống xe sẽ hít phải khói độc nguy hiểm đến tính mạng. Vậy phải làm thế nào tùy tình huống? Vì vậy, khi trong hầm gặp xe đang bốc cháy, cách xử lý đúng đắn là như trong những tình huống này. Khi giao thông chưa bị ùn tắc, mọi người đều đang quay đầu xe để rời đi một cách có trật tự. Hãy lập tức quay đầu xe, thay đổi hướng di chuyển và rời khỏi cửa hầm. Nếu đã xảy ra ùn tắc giao thông, không còn chỗ để quay đầu và lái xe thoát ra, phải lập tức xuống xe và chạy hết sức về phía sau. Hãy quan sát tốc độ lan tỏa của khói. Từ giây 30 hay nhìn thấy khói phía trên đầu đến giây 37, trong vòng 5 giây, khói đã lan được khoảng 10 mét, đang lan với tốc độ khoảng 2 mét mỗi giây. Giả sử khói còn cách chúng ta 100 mét thì thời gian vàng để sơ tán chỉ có 50 giây. Trong 50 giây quý giá đó, một người chạy bộ bình thường so với đi bộ bình thường có thể tạo ra khoảng cách chênh lệch từ 70 đến 120 mét. Khoảng cách đó có thể chính là ranh giới sống còn giữa việc bạn thoát khỏi làn khói độc hay bị nó nhấn chìm. Vì vậy, nhất định phải chạy hết sức để sơ tán, chứ đừng thong thả đi bộ. Điểm thứ hai mà 90% tài xế thường bỏ qua là đèn chỉ dẫn phía trên trần hầm. Các bạn đang xem, khi lái xe vào hầm, có bao giờ để ý đến đèn chỉ dẫn này không? Nó là dấu X màu đỏ hay dấu tích màu xanh lá. Nếu chưa từng để ý, thì từ nay hãy ghi nhớ nhé. Một số hầm có biển chỉ dẫn đa chức năng, thậm chí có thể hiển thị chữ như trong những vụ hỏa hoạn trong hầm này, cấm đi qua. Chỉ dẫn rõ ràng như vậy, nhưng nếu bạn không có kinh nghiệm thì cũng vô ích. Càng đi sâu vào càng thêm nguy hiểm. Trong video có 2 chi tiết rất đáng để chúng ta học hỏi. Điểm thứ nhất là đèn chỉ dẫn phía trên. Khi chuẩn bị vào hầm, nếu thấy đèn báo dấu X màu đỏ, có nghĩa là trong hầm đã xảy ra sự cố, không thể lưu thông bình thường. Lúc này, cách xử lý đúng đắn là lập tức dừng xe ở làn khẩn cấp bên ngoài hầm. Tuyệt đối đừng mạo hiểm lao vào. Lao vào chỉ khiến bạn tự đẩy mình vào nguy hiểm. Điểm thứ hai, hãy chú ý chi tiết trong video. Biển báo trên tường hầm này thực chất là biển báo hình ô tô kèm mũi tên chỉ dẫn. Nếu bạn đã đi vào trong hầm và nhìn thấy phía trước có xe đang bốc cháy, thì nhất định đừng bỏ qua lối thoát hiểm này. Biển báo này có nghĩa là đây là làn đường thoát hiểm được thiết kế trong hầm. Nó được bố trí ở giữa 2 ống hầm, đóng vai trò như một lối thoát hiểm sinh tử. Mục đích là để ứng phó khi trong hầm xảy ra sự cố, giúp các phương tiện nhanh chóng rời khỏi khu vực nguy hiểm. Băng qua làn đường thoát hiểm này, chúng ta sẽ đến được ống hầm bên kia để sơ tán một cách an toàn. Nắm vững những kiến thức an toàn này sẽ giúp chúng ta nhanh chóng và an toàn xử lý các tình huống cháy trong hầm. Vậy thế nào là kỹ năng lái xe phòng thủ đỉnh cao của tài xế lão làng? Trước tiên hãy xem video. Đừng đi nữa, đừng đi nữa, đừng đi nữa. Thôi tôi lùi. Lùi nữa. Trời ơi, sợ quá đi mất. Ôi trời ơi, ngay khi xe bồn lớn xuất hiện trên đỉnh dốc, tài xế xe quay video đã để ý đến nó và bắt đầu cảnh giác, đưa xe đỗ trái phép bên trái và giải phân cách. Làn đường vốn rộng 2 làn đã bị thu hẹp thành một làn duy nhất trong Spa. Khi gặp tình huống tương tự, cần phải lập tức áp dụng kỹ năng lái xe phòng thủ, bởi vì chỉ có một làn đường để lưu thông. Xe bồn lớn rất có thể sẽ phải chuyển làn, và do xe bồn có khối lượng lớn, quán tính lớn, trên đoạn đường dốc xuống rất khó để phanh kịp. Nếu mạo hiểm lao về phía trước, một khi xe bồn không phanh kịp thì sẽ xảy ra va chạm. Vì vậy, cách xử lý đúng đắn nhất là phanh gấp ngay lập tức phía sau chiếc xe đỗ trái phép đầu tiên. Nếu xe bồn có thể phanh kịp và nhường đường cho chúng ta thì cứ tiếp tục chạy. Ngược lại, nếu thấy xe bồn không thể phanh kịp thì lập tức vào số lùi và lùi xe ra sau, đồng thời giữ khoảng cách an toàn hơn 10 mét so với xe đỗ trái phép, để sau khi xe bồn chuyển làn có đủ không gian quay trở về làn đường ban đầu, tránh xảy ra va chạm. Khi chúng ta gặp xe lớn trên đoạn đường dốc xuống, một khi phát hiện xe đó có dấu hiệu di chuyển bất thường, cần lập tức vào số lùi và lùi xe ra sau. Lúc này chính là cuộc chạy đua với tử thần. Mỗi giây chậm trễ, nguy hiểm sẽ tăng lên gấp bội. Đặc biệt là trên đoạn đường dốc xuống, có xe đỗ trái phép một bên, xe tải lớn rất có thể sẽ không phanh kịp và phải chuyển làn. Ngay khi thấy xe tải lớn có tốc độ trên 30 km/h, đừng do dự, lập tức vào số lùi và lùi ra sau. Có bạn thắc mắc
khắc, nếu phía sau có xe chặn đường, không thể lùi thì phải làm thế nào? Hãy xem những tình huống này. Các tình huống khác nhau, cần cách ứng phó khác nhau. Quan trọng nhất là phải quan sát toàn diện, lắng nghe mọi hướng. Xe tải rẽ trái va chạm với xe tải đang đi thẳng và không phanh kịp. Lúc này phía sau có xe chắn nên không thể lùi được và chiếc xe tải đi thẳng đang bị đẩy sang bên phải chỗ chúng ta đang đứng. Vì vậy, lúc này lựa chọn tốt nhất là tránh sang bên trái. Lúc này đừng bận tâm đến đèn đỏ hay luật lệ nữa. Tính mạng là quan trọng nhất. Đừng bao giờ ngốc nghếch đứng nhìn xe tải không phanh kịp, lao thẳng vào mình mà không nghĩ cách ứng phó. Đừng hy vọng đối phương sẽ tìm cách tránh chúng ta. Cuối cùng, thiệt thòi chỉ có chúng ta. Những tình huống cần lùi xe để tránh, còn có trường hợp gặp xe tải ở khúc cua gấp. Hãy xem tình huống. Qua kính lái, nhìn thấy xe đầu kéo từ phía đối diện đang tiến tới, mà phía trước lại là một khúc cua gấp. Lúc này chúng ta cần nhận ra rằng, khi xe tải lớn rẽ, do thân xe quá dài, tồn tại khoảng chênh lệch bánh xe từ 3 đến 5 mét khi ôm cua, xe buộc phải chuyển làn để bù đắp cho khoảng chênh lệch bánh xe. Vậy lúc này, chúng ta cần làm như tài xế lão làng trong video, lập tức dừng xe bên ngoài khúc cua và nhường không gian để xe tải lớn ôm cua thành công. Nếu mạo hiểm lao vào, chúng ta và xe tải sẽ bị kẹt trong khúc cua. Nếu hệ thống phanh của xe tải kém hiệu quả, còn có thể gây ra va chạm. Vì vậy, dừng xe bên ngoài khúc cua và nhường đường là lựa chọn tối ưu. Khi cần thiết, còn phải lùi xe lại, giữ khoảng cách an toàn 10 mét với khúc cua. Để xe tải lớn, sau khi hoàn thành việc cua, có đủ không gian và khoảng cách để quay trở về làn đường của mình. Đó chính là ý thức lái xe phòng thủ của tài xế lão làng. Hy vọng các bạn đang theo dõi đều có thể rèn luyện được ý thức an toàn này.